Xin chào các bạn nhé. Chúng mình vừa lấy một con máy pha ở dưới. Ở đây mình sẽ đi review cho bạn xem. Đây không phải không cần. Hơn 5 cân, khá đầm tay. Màu bên trong xem cho. Đây, bên trong của máy là mình sẽ chế con IC 220 có 100 đồng. Xe này mua trên Shopee. Giờ mình sẽ nối vào đây. Giờ mình sẽ thử này. Chạy khá tí đấy các bạn. Rồi, bây giờ mình đến đây là kết thúc video nhé.